Ơi, tao yêu ơi, con lại đi viện đây nhỉ? Chịu khó nhá, nhanh khỏe nhá. Cười à? Cười à? Một nụ cười bé, cha vui cha ngày. Một vài tiếng không, mẹ lo hằng đêm. Thầm cầu mong cho con sẽ an lành, 9 tháng sinh thành một đời yêu thương. Một vòng tay lớn ôm con vào lòng,